Dân mạng Campuchia tranh cãi căng thẳng, Việt Nam mạnh lên là may mắn hay mối nguy khi họ chủ động tung hàng loạt vũ khí chưa từng xuất hiện. Các bạn thân mến, đáng lẽ ra, khi một quốc gia láng giềng trở nên hùng mạnh hơn, điều đầu tiên người ta nên cảm thấy là sự yên tâm. Nhưng không, mạng xã hội Campuchia những ngày gần đây lại nóng như lửa, chỉ vì Việt Nam bất ngờ tung ra hàng loạt vũ khí và khí tài quân sự chưa từng công khai. Và điều bất ngờ hơn nữa, dân mạng Campuchia không hề đồng lòng. Một bên mừng thầm, thậm chí hoan hô vì cho rằng có Việt Nam mạnh, Campuchia được bảo vệ, chẳng ai dám động đến. Nhưng phe còn lại thì giận dữ, nghi ngờ và thậm chí ghen tị ra mặt, Việt Nam định làm gì mà khoe vũ khí kiểu đó? Có cần phải áp đảo đến vậy không? Từ một màn phô diễn sức mạnh made in Việt Nam, cả Campuchia bỗng rơi vào một cuộc tranh cãi chưa từng có, liệu Việt Nam mạnh lên là một vận may cho khu vực hay là mối nguy đang lớn dần từng ngày? Đây không chỉ là phản ứng cảm tính, mà là một lời cảnh báo ngầm về tâm lý đối lập đang âm ỉ trong khu vực, nơi mà sức mạnh không chỉ khiến người ta nể phục, mà cũng khiến nhiều người bắt đầu lo sợ, thậm chí đố kỵ. Vậy rốt cuộc, điều gì đã khiến cộng đồng mạng Campuchia chia đôi? Việt Nam đang thực sự che giấu điều gì đằng sau các loại vũ khí chưa từng xuất hiện? Hãy cùng chúng tôi bóc tách từng lớp của làn sóng tranh cãi này. Cơn bão mạng đến từ những hình ảnh không ai nghĩ là của Việt Nam. Tháng 7 năm 2025, khi các đoạn video ghi lại buổi tập duyệt chuẩn bị cho lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9 ở Việt Nam được tung ra, cư dân mạng Campuchia bất ngờ bị thu hút bởi một thứ mà trước nay họ vốn chẳng mấy để ý. Vũ khí made in Việt Nam. Từ các xe bọc thép tự sản xuất, pháo tự hành, UAV tấn công, đến các tổ hợp radar điều khiển hỏa lực, tất cả đều mới toanh, hiện đại và mang dấu ấn quốc nội đậm nét. Đặc biệt, nhiều khí tài có cấu trúc hoàn toàn khác biệt so với các mẫu nhập khẩu từ Object. Một số xe bọc thép bánh lốp có thiết kế độc đáo, không giống bất kỳ mẫu Nga hay Mỹ nào. Các tổ hợp radar với công nghệ tiên tiến, chưa từng thấy trong khu vực Đông Nam Á, khiến giới quan sát không khỏi kinh ngạc. Một bài đăng trên mạng xã hội Campuchia đã lan truyền nhanh chóng, tôi không tin nổi đây là của Việt Nam. Họ tự làm được thứ này từ bao giờ? Hàng xóm của chúng ta đang âm thầm chuẩn bị điều gì vậy? Câu hỏi đó đã châm ngòi cho một cuộc tranh luận dữ dội trên khắp các nền tảng mạng xã hội Campuchia. Từ các diễn đàn chính trị đến các nhóm quân sự, hai luồng ý kiến trái chiều bắt đầu xuất hiện, chia rẽ cộng đồng mạng thành hai phe rõ rệt. Không ít người Campuchia đã công khai ủng hộ và thậm chí cảm thấy yên tâm khi thấy Việt Nam ngày càng hiện đại hóa quốc phòng. Với họ, một Việt Nam mạnh mẽ là lá chắn an ninh cho khu vực, đặc biệt khi Campuchia không đủ khả năng tự bảo vệ trước những biến động địa chính trị phức tạp. Một bình luận nổi bật trên Facebook thu hút hàng ngàn lượt tương tác, viết: Tôi không tin Trung Quốc hay Thái Lan sẽ bảo vệ chúng ta. Nhưng Việt Nam từng giúp chấm dứt chế độ diệt chủng thì tôi thấy vẫn còn hy vọng. Một Việt Nam mạnh là tốt cho tất cả chúng ta. Phe ủng hộ đưa ra những lập luận chính. Việt Nam là đối tác kinh tế, an ninh ổn định nhất của Campuchia. Từ các hiệp định thương mại đến hợp tác quân sự, Việt Nam luôn đóng vai trò là một đồng minh đáng tin cậy. Sự trỗi dậy quân sự của Việt Nam cân bằng ảnh hưởng của Trung Quốc và Thái Lan trong khu vực, giúp Campuchia tránh bị phụ thuộc quá mức vào bất kỳ cường quốc nào. Với một Việt Nam mạnh, Campuchia có thể dựa vào lá chắn mềm mà không cần trực tiếp đối đầu với các mối đe dọa lớn hơn như sự bành trướng của Trung Quốc ở Biển Đông. Đặc biệt, trong bối cảnh Lào ngày càng phụ thuộc vào hạ tầng và đầu tư từ Trung Quốc, một Việt Nam hùng mạnh được xem như một người bảo trợ bất đắc dĩ nhưng cần thiết cho Campuchia. Một số ý kiến còn nhấn mạnh rằng Việt Nam không chỉ mạnh về quân sự mà còn về kinh tế và công nghệ. Họ sản xuất được xe điện VinFast, giờ là radar và UAV. Điều này tốt cho khu vực vì nó thúc đẩy sự cạnh tranh lành mạnh, một người dùng Twitter tại Phnom Penh viết. Tuy nhiên, không phải ai cũng lạc quan. Phe phản đối chiếm một lượng lớn người dùng mạng xã hội Campuchia và tỏ ra gay gắt hơn. Họ cho rằng màn trình diễn sức mạnh quân sự của Việt Nam là một cách để khoe khoang năng lực quốc phòng vượt trội, tỏ ra áp đảo các quốc gia láng giềng nhỏ hơn như Campuchia, có thể gây sức ép địa chính trị trong khu vực nếu cần thiết. Một bình luận giận dữ trên diễn đàn Khmer thu hút hàng trăm lượt chia sẻ. Họ bảo là vì hòa bình, nhưng lại trưng ra toàn xe tăng, radar, UAV. Việt Nam không có tham vọng thì tại sao phải phô trương như vậy? Một số người còn khơi lại lịch sử, gợi lên những ký ức nhạy cảm về ảnh hưởng của Việt Nam tại Campuchia sau năm 1979. Dù Việt Nam từng đóng vai trò quan trọng trong việc lật đổ chế độ Khmer Đỏ, nhưng sự hiện diện quân sự kéo dài sau đó đã khiến một bộ phận người dân Campuchia cảm thấy mất đi sự độc lập thực sự. Hơn nữa, sự phát triển vượt bậc của công nghiệp quốc phòng Việt Nam, từ xe bọc thép nội địa đến UAV chiến thuật,
khiến nhiều người Campuchia cảm thấy tự ti và ganh tị. Chúng ta vẫn nhập xe buýt từ Trung Quốc, còn họ đã tự sản xuất radar và tàu ngầm mini. Khoảng cách này quá lớn. Một người dùng Reddit tại Campuchia bình luận. Góc khuất tâm lý, khi láng giềng mạnh khiến người ta vừa nể vừa sợ. Các bạn ạ, ở Đông Nam Á, có một nghịch lý phổ biến, ai cũng muốn hàng xóm của mình đủ mạnh để không bị yếu đuối, nhưng đừng mạnh đến mức trở thành mối đe dọa. Campuchia không phải ngoại lệ. Mối quan hệ lịch sử giữa Việt Nam và Campuchia là một câu chuyện phức tạp. Dù Việt Nam từng hỗ trợ Campuchia trong thời kỳ hậu Khmer Đỏ, nhưng những năm tháng sau đó đã để lại một bóng đen nghi ngờ kéo dài hàng thập kỷ. Dù lãnh đạo hai nước luôn nhấn mạnh hữu nghị truyền thống, tâm lý người dân không dễ dàng thay đổi. Khi Việt Nam công khai dàn vũ khí hiện đại, từ pháo tự hành 155mm đến UAV chiến thuật tiên tiến, tâm lý của người dân Campuchia lập tức phân cực. Người thực dụng thì mừng, đỡ phải tự trang bị, cứ để Việt Nam giữ trật tự khu vực. Người mặc cảm thì lo, không biết Việt Nam có còn coi Campuchia là một quốc gia độc lập thực sự nữa không? Người dân thường thì bối rối, chúng ta đang được bảo vệ hay bị giám sát? Một bài đăng trên Instagram của một nhóm thanh niên Campuchia đã đặt câu hỏi, nếu Việt Nam mạnh đến thế, liệu một ngày nào đó họ có quay sang áp đặt chúng ta không? Lịch sử từng có chuyện này rồi. Điều khiến dân mạng Campuchia tranh cãi gay gắt không chỉ là các loại vũ khí như tên lửa hành trình, xe bọc thép hay radar phòng không, mà là câu hỏi lớn hơn, Việt Nam mạnh lên là để phòng thủ hay chuẩn bị cho điều gì khác? Các chuyên gia quốc tế gần đây đã phân tích, Việt Nam bảo mật rất kỹ năng lực quân sự nội địa, chỉ hé lộ vào những thời điểm chiến lược như các buổi tập duyệt lớn hay sự kiện quốc phòng. Các loại vũ khí mới có tính năng tương đương với công nghệ phương Tây, nhưng hiếm khi xuất hiện tại các triển lãm quốc tế. Điều này cho thấy chúng không dành để khoe khoang, mà để sử dụng khi cần thiết. Sự phát triển mạnh mẽ của các tổ hợp radar phòng không và UAV chiến thuật cho thấy Việt Nam đang xây dựng năng lực răn đe dài hạn, vượt xa khái niệm phòng thủ truyền thống. Một báo cáo từ Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế IESS nhận định Việt Nam đang âm thầm phát triển một hệ thống quốc phòng tự chủ với khả năng sản xuất khí tải hiện đại. Điều này không chỉ để đối phó với các mối đe dọa ở Biển Đông, mà còn để khẳng định vị thế trong khu vực. Đối với Campuchia, một quốc gia nhỏ với quân đội hạn chế, sự trỗi dậy này khiến họ rơi vào thế phụ thuộc bất thành văn. Dù không chính thức phụ thuộc, nhưng Campuchia khó có thể tự mình đối phó với các biến động lớn trong khu vực mà không có sự hỗ trợ từ Việt Nam hoặc các cường quốc khác. Trên các kênh truyền thông chính thống của Campuchia, thông tin về buổi tập duyệt và vũ khí của Việt Nam hầu như không được đề cập. Điều này dễ hiểu, chính quyền Campuchia không muốn kích động tâm lý lo ngại hoặc tạo ra sự so sánh bất lợi với Việt Nam. Tuy nhiên, trên các nền tảng mạng xã hội như Facebook, Twitter và các diễn đàn Khmer, không khí hoàn toàn khác. Các nhóm thảo luận chính trị và quân sự bùng nổ với hàng trăm bài đăng về hình ảnh radar điều khiển hỏa lực và xe bọc thép bánh lốp của Việt Nam. Các cuộc tranh luận về nguồn gốc và khả năng của những vũ khí này, với nhiều người nghi ngờ Việt Nam đang được một nước lớn chống lưng để phát triển nhanh chóng như vậy. Một số nhóm cực đoan thậm chí lan truyền thuyết âm mưu, cho rằng Việt Nam đang âm thầm thiết lập một NATO phiên bản Đông Dương với mục tiêu kiểm soát quân sự khu vực. Tuy nhiên, cũng có không ít người Campuchia phản bác lại những ý kiến tiêu cực. Một bài đăng trên Twitter nhận được nhiều sự đồng tình, Việt Nam đâu cần ai chống lưng. Họ tự sản xuất xe điện, tàu ngầm mini, radar, còn chúng ta đến xe buýt cũng nhập từ Trung Quốc. Thay vì ghen tị, hãy học hỏi họ. Câu hỏi quan trọng đặt ra, liệu Việt Nam có cần quan tâm đến tâm lý ganh tị từ phía Campuchia? Một số chuyên gia cho rằng không cần thiết. Mục tiêu chính của Việt Nam là bảo vệ chủ quyền và nâng cao năng lực phòng vệ, chứ không phải làm hài lòng các quốc gia láng giềng. Việt Nam có quyền phát triển quốc phòng để đối phó với các mối đe dọa, đặc biệt ở Biển Đông. Campuchia không phải là yếu tố chính trong chiến lược này, một nhà phân tích quân sự tại Hà Nội nhận định. Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng Việt Nam nên áp dụng chiến lược giải tỏa mềm để xoa dịu tâm lý lo ngại của Campuchia. Một số gợi ý bao gồm tăng cường hợp tác quốc phòng cấp khu vực theo hình thức phòng vệ tập thể, như các cuộc tập trận chung hoặc chia sẻ công nghệ không nhạy cảm. Mời đại diện Campuchia tham quan các nhà máy quốc phòng của Việt Nam để minh bạch hóa quá trình sản xuất và xóa bỏ nghi ngờ. Đẩy mạnh truyền thông bằng tiếng Khmer thông qua các kênh như báo chí, mạng xã hội và phim tài liệu để chuyển hóa nỗi lo sợ thành niềm tin đồng minh. Bởi lẽ, dù muốn hay không, Việt Nam đã, đang và sẽ tiếp tục là nhân tố an ninh chủ chốt của bán đảo Đông Dương. Một mối quan hệ tốt với Campuchia không chỉ giúp giảm căng thẳng mà còn củng cố vị thế của Việt Nam trong khu vực. Lịch sử đã chứng minh rằng Campuchia luôn đứng giữa lằn ranh của các thế lực lớn, Trung Quốc, Việt Nam và phương Tây. Nhưng thực tế cho thấy,
Trung Quốc là người cho vay lớn, nhưng chỉ hành động vì lợi ích riêng, không bao giờ bảo vệ ai vô điều kiện. Phương Tây thường xuyên chỉ trích và áp đặt các giá trị dân chủ, nhưng không dám can thiệp quân sự trực tiếp vào khu vực Đông Nam Á. Việt Nam, trong khi đó, từng đưa quân sang Campuchia để chấm dứt thảm họa diệt chủng Khmer Đỏ và không đòi hỏi sự trung thành tuyệt đối để đổi lấy hòa bình. Vậy thì việc Việt Nam mạnh lên có thực sự là một mối nguy? Hay đó là một cơ hội để Campuchia tìm lại vị thế của mình thông qua hợp tác, thay vì ganh tị và nghi ngờ? Một bài học lịch sử quan trọng là sự chia rẽ nội bộ và ganh đua vô nghĩa chỉ khiến các quốc gia nhỏ như Campuchia dễ bị lấn lướt bởi những thế lực lớn hơn. Hợp tác với một Việt Nam mạnh mẽ, minh bạch và thân thiện có thể là con đường khôn ngoan nhất để Campuchia đảm bảo an ninh và phát triển trong bối cảnh khu vực đầy biến động. Không quốc gia nào trỗi dậy mà không gây tranh cãi. Nhưng điều khiến Việt Nam khác biệt là sự im lặng và kiên định trong quá trình phát triển sức mạnh. Triết lý quốc phòng của Việt Nam rõ ràng, phòng thủ, không khiêu khích, không khuếch trương. Phản ứng trái chiều từ người dân Campuchia, từ sự hoan nghênh đến nỗi lo sợ và ganh tị, phản ánh một sự thật, họ không thể phớt lờ Việt Nam nữa. Và có lẽ, đó chính là thông điệp lớn nhất mà Việt Nam gửi gắm qua những màn trình diễn vũ khí chưa từng xuất hiện. Trong bối cảnh khu vực Đông Nam Á đang thay đổi nhanh chóng, với những thách thức từ Biển Đông đến cạnh tranh địa chính trị toàn cầu, Campuchia cần nhìn nhận rằng một Việt Nam mạnh không phải là mối nguy, mà là một đồng minh tiềm năng. Thay vì để cảm xúc nhất thời chi phối, Campuchia nên tận dụng cơ hội để xây dựng một mối quan hệ đối tác chiến lược dựa trên sự tôn trọng và lợi ích chung. Cuộc tranh cãi trên mạng xã hội Campuchia sẽ còn tiếp diễn, nhưng câu trả lời cho câu hỏi Việt Nam mạnh lên là may mắn hay mối nguy có lẽ nằm ở chính cách mà hai quốc gia này chọn để đối mặt với tương lai, hợp tác hay đối đầu. Các bạn thân mến, cuộc tranh cãi căng thẳng trong cộng đồng mạng Campuchia xoay quanh sức mạnh ngày càng hiện đại của Việt Nam không chỉ là chuyện ai thích, ai ghét, mà là tấm gương phản chiếu tâm lý địa chính trị của một quốc gia nhỏ trước sự trỗi dậy của láng giềng lớn. Trong mắt một bộ phận người Campuchia, Việt Nam mạnh lên có nghĩa là được bảo vệ, được dựa dẫm, được yên tâm phần nào trước những biến động khu vực. Nhưng với một bộ phận khác, đó là mối đe dọa tiềm ẩn, gợi nhắc những ký ức lịch sử, khiến họ lo lắng về sự mất cân bằng quyền lực và nguy cơ bị chi phối một lần nữa. Tuy nhiên, nếu nhìn rộng hơn, ta sẽ thấy một thực tế không thể phủ nhận, trong khu vực Đông Nam Á nhiều bất ổn, không có lựa chọn hoàn hảo. Trung Quốc quá xa, phương Tây quá mơ hồ, còn Thái Lan thì cạnh tranh trực diện. Chỉ có Việt Nam, tuy mạnh mẽ nhưng vẫn duy trì chính sách quốc phòng phòng vệ, là nước láng giềng sẵn sàng gánh vác vai trò giữ ổn định trong khu vực mà không áp đặt ý chí. Sự mạnh lên của Việt Nam không đồng nghĩa với tham vọng bành trướng, mà là lời tuyên bố, chúng tôi đủ sức bảo vệ mình và sẵn sàng hỗ trợ nếu cần thiết. Nhưng để điều đó trở thành cơ hội thay vì mối nguy, chính Campuchia phải lựa chọn, sẽ tiếp tục nghi ngờ, chia rẽ và ganh đua, hay sẽ bước vào một kỷ nguyên hợp tác thực chất, nơi an ninh và thịnh vượng được chia sẻ, không phải giành giật. Câu trả lời nằm ở chính Campuchia và ở cả cách mà Việt Nam xử lý sự im lặng đầy sức nặng của mình. Bởi đôi khi, một quốc gia không cần nói quá nhiều, vũ khí lên tiếng thay.